Đừng vội, mỗi người đều có. Tiểu thư, người tiên thiên đại bệnh. Chuyện này cứ giao cho ta, không sao. Có viên thiên hương đậu khấu này, bệnh của Vận Nhi sẽ khỏi. Trang chủ, người quả nhiên ở Kim Châu. Trang chủ, không ngờ 4 người các ngươi lại tìm được đến đây. Trang chủ, 3 năm ngươi rời đi, Tào Khâm phát triển nhanh chóng, hiện đã có được binh phu của 4 vị đại tướng. Chúng ta thật sự không còn cách nào khác. Mong trang chủ đại nhân vì thiên hạ thương sinh trở về Sơn Trang chủ trì đại cục. Thiên hạ thương sinh tự có mệnh số của mình, can hệ gì đến ta? Trang chủ, những lời này ta không muốn nói lần thứ hai. Lâu rồi không gặp, Giang trang chủ, không ngờ người từng được tiên hoàng ban tặng danh hiệu thiên hạ vô song, lại vì Vân gia ở Kim Châu này mà không mang đến thiên hạ thương sinh. Tam Đồng lão Đông Xưởng, các ngươi làm sao tìm được đến đây? Nói ra thì phải cảm ơn thiên địa huyền hoàng, tứ đại hộ pháp. Nếu không có các ngươi, chúng ta còn chưa tìm được trang chủ đã biến mất này. Là Tào Khâm bảo các ngươi đến đây phải không? Đô đốc biết trang chủ vẫn còn sống, thật sự là ăn không ngon ngủ không yên, đặc biệt sai chúng ta đến đây tặng một món quà. Thiên hạ này đã sớm không còn do đệ nhất Sơn Trang có thể quyết định. Mời Giang trang chủ đi chầu trời đi. Cái gì? Ngươi không phải bị trọng thương sao? Sao lại có chiến lược như vậy? Cho dù là Tào Khâm cũng không phải đối thủ của ta, huống chi là các ngươi. Xem ra quan tài của 3 vị hôm nay hình như chuẩn bị thiếu 2 chiếc. Giang Thành, ngươi tưởng đô đốc không chuẩn bị gì sao? Đông Hoàng Trung. Đông Hoàng Trung này là bảo bối của đô đốc, cho dù Đại La Kim Tiên có đến cũng không thể chống đỡ. Tào Khâm vẫn thích sưu tầm mấy thứ phế vật này. Cái gì? Đông Hoàng Trung là trí bảo, sao lại không chịu nổi một kích như vậy? Trí bảo chỉ là rác rưởi thôi. Giang Thành, đô đốc đã tới đường đến Kim Châu rồi, nếu ngươi lấy mạng chúng ta, đô đốc tuyệt đối sẽ không tha cho các ngươi. Ngươi nghĩ Tào Khâm đến rồi là không cần chầu trời nữa sao? Trang chủ, Triệu Vô Cực trấn thủ Kim Châu tổ chức tiệc tiếp đón cho Tào Khâm. Đến lúc đó Vân Vận tiểu thư cũng sẽ tham gia. Cái gì? Tào Khâm đến đây bất thiện, ta tuyệt đối không thể để Vận Nhi bị liên lụy. Trang chủ, Đoạn huynh, huynh làm vậy là sao? Tào Khâm dám làm hại phu nhân. Trang chủ chắc chắn sẽ không ngồi yên không nhìn. Đoạn huynh, ý của huynh là... Là Vân tiểu thư. Chúng ta kính Vân Vận tiểu thư một ly. Vân Vận chỉ là một thương gia, sao đáng được chư vị đại nhân yêu quý đến mức chúng tinh bồng nguyệt thế này? Vân tiểu thư không cần khiêm tốn nữa. Với thái độ của trấn thủ đại nhân đối với Vân tiểu thư, Vân gia tiếp theo thế tất sẽ nhất phi trùng thiên, trở thành đỉnh lưu của đại càn chúng ta. Đúng vậy, đại nhân. Còn xin ngài cẩn thận lời nói, Vân Vận là người có chồng. Dù thế nào, chư vị đại nhân mời muội uống rượu, muội cũng nên uống một ly chứ. Cảm tạ sự quan tâm của chư vị đại nhân, nhưng chuyện của ta và trấn thủ xin chư vị đại nhân đừng nhắc lại nữa. Tỷ tỷ, ta hơi không chịu được rượu, xin phép về trước. Muội muội, trấn thủ đại nhân sắp đến rồi, muội đi lúc này chẳng phải là quá không nể mặt lão nhân ra sao? Khê Nhi nói đúng đấy. Vân Vận tiểu thư, nếu cô muốn đi cũng phải đợi trấn thủ đại nhân đến rồi hãy đi cũng không muộn mà. Đúng vậy, Vân Vận muốn đi
ta xem ai dám cản. Giang Thành, tên phế vật nhà ngươi làm sao lọt vào đây? Nếu ta không đến, âm mưu của các ngươi chẳng phải là sắp thành công rồi sao? Giang Thành, thì ra là tên phế vật ở rể nhà Vân gia. Chư vị đại nhân đừng hiểu lầm, hắn ta bây giờ đã bị muội muội ta đuổi đi rồi. Giang Thành, chàng vẫn nên đi nhanh đi, những người đến dự tiệc đều là nhân vật lớn, chàng không thể đắc tội nổi đâu. Vận Nhi, muội chính là quá thiện lương, mới dễ dàng trúng kế của những kẻ tiểu nhân này. Vân Khê, tỷ thật là tỷ tỷ tốt của ta. Muội nghe ta giải thích. Vân Vận, ta thừa nhận chuyện vừa rồi chúng ta làm có chút không quang minh, nhưng nói cho cùng chúng ta chỉ muốn giúp trấn thủ đại nhân giải quyết nỗi lo mà thôi. Chu thiếu nói đúng, trấn thủ đại nhân nhiều lần tỏ ý với muội lại tự cho mình thanh cao, lại cùng tên phế vật Giang Thành này cấu kết. Muội biết đây là Vân gia chúng ta đang gần đến việc bay lên cảnh cao, hóa phượng hoàng. Ngươi, Vận Nhi, đừng lo, chỉ bằng lũ tiểu nhân này còn chưa làm gì được ta, còn dám mạnh miệng chặt đôi chân của hắn cho ta, treo lên cổng lớn. Ta muốn cho tất cả mọi người biết kết cục của việc đắc tội với Triệu đại nhân. Giang Thành, chỉ bằng lũ hợp này mà cũng muốn lấy mạng ta sao? Xem ra mạng của ngươi định sẵn là không giữ được đến ngày mai rồi. Vân tiểu thư, chúng tôi kính trọng cô là vì trấn thủ đại nhân coi trọng cô. Nếu cô vẫn chấp mê bất ngộ, tiếp tục cùng tên tiểu tử này câu kết với nhau, vậy thì đừng trách chúng tôi không khách khí. Xét cho cùng, tên tiểu tử này đã phạm phải tội tử, chỉ bằng các ngươi mà cũng muốn định tội Giang Thành ta sao? E là chưa đủ tư cách. Giang Thành ơi Giang Thành, ta nên nói ngươi cuồng vọng hay là nói ngươi ngu muội đây? Vu đại nhân là quan triều chính nhị phẩm của Đại Can, thân phận địa vị so với ngươi, một kẻ tồn tại như con kiến hôi, chẳng biết mạnh hơn bao nhiêu. Còn vị giả đại nhân này tuy không phải quan triều đình, nhưng gia phụ của ông ta là nhất phẩm Phiêu Kỵ đại tướng quân thời khai quốc Đại Can, đã lập nên chiến công hiển hách cho Đại Can. Ngay cả đương kim nữ đế khi gặp phụ thân hắn cũng phải cúi đầu. Thì ra quan triều đình Đại Can lại lạm dụng chức quyền như vậy, hỗn xược. Giang Thành, ta thấy ngươi nhất quyết muốn tìm đường nộp mạng. Ngươi nghĩ mạng nhỏ của ngươi Vân gia có thể bảo vệ được sao? Ta có ý tốt nhắc nhở ngươi một câu, mấy vị đại nhân này đều giống như Triệu đại nhân, đều dựa vào Tào đô đốc, căn bản không phải người mà ngươi có thể so sánh được. Giang Thành ta há cần người khác che chở. Hơn nữa, hôm nay đừng nói là bọn họ, dù tao không đích thân đến đây, ta cũng vậy. Ngươi thật to gan, bất kính với ta thì cũng thôi đi, ngươi lại dám trực tiếp gọi thẳng tên Tào đô đốc. Có gì không dám, Tào Khâm đó chẳng qua chỉ là một tên thái giám mất giống mà thôi. Các ngươi thân là mạnh quan triều đình Đại Can, không tận trung với nữ đế thì cũng thôi đi, lại đi thần phục một tên thái giám mất giống, còn vanh váo tự đắc nữa chứ, thật nực cười. Người đâu? Ngươi tên lưu dân này lại dám ở yến tiệc hoan nghênh này làm loạn. Hôm nay bản quan sẽ chặt tứ chỉ của ngươi, làm thành nhân trệ diễu phố, để bách tính Kim Châu thấy đối đầu với Tào đô đốc rốt cuộc là kết cục gì. Dừng tay. Các ngươi là ai? Chẳng lẽ muốn xen vào việc của người khác? Chủ thiếu gia, thật không thể tưởng tượng nổi, chủ thiếu gia chính là người mà Triệu đại nhân khoản đãi, các ngươi lại dám. Lý đại nhân, người cản ta làm gì? Nếu bản quan không nhìn lầm thì vật treo trên eo người kia hình như là Long Phượng Bội do nữ đế ban tặng, dành cho những người tài giỏi của Đại Can. Cả Đại Can chỉ có số ít người. Hơn nữa, phàm là người sở hữu Long Phượng Bội đều có quyền lực tối cao. Ý của ngươi là bọn họ đến từ Kinh Thành?
Nếu bản quan không nhìn lầm thì... Đúng vậy. Thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, tứ đại hộ pháp đến muộn, kính xin trang chủ thứ tội. Bọn họ lại là thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, thiên địa huyền hoàng, tứ đại hộ pháp. Giang thành này, đi theo ta. Còn không tránh ra. Tất cả đứng dậy đi. Các người đến cũng không muộn. Dù sao thì món chính vẫn chưa được dọn lên. Nghe đồn thiên địa huyền hoàng, tứ đại hộ pháp, chỉ nghe lệnh của trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, mà vị kia trước khi biến mất thậm chí còn vượt trên cả nữ đế và Tào đô đốc. Chẳng lẽ tên phế vật này... Chư vị đại nhân, nhân lúc Triệu đại nhân chưa đến, hãy kết thúc trò hề này đi. Nếu Triệu đại nhân đến rồi thì không thể nào dàn xếp được đâu. Đừng vội. Ngươi nói ngươi là trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, không sai một ly. Được. Cái gì? Đây là hiên viên kiếm, thiên hạ đệ nhất Sơn Trang. Xưa kia là bảo kiếm của trang chủ. Nếu ngươi là trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, có dám lên đây chứng minh không? Hiên viên kiếm này là do Triệu đại nhân tình cờ có được. Kiếm hiên viên này sát địch vô số, có sát khí rất lớn, người thường ngay cả đến gần cũng là vấn đề. Vì vậy kiếm hiên viên này mới bị nhiều dây xích trói buộc như thế. Ngươi không phải nói ngươi là thiên hạ đệ nhất Sơn Trang trang chủ sao? Sao không dám lên nắm kiếm? Kiếm đến. Lão bằng hữu, lâu rồi không gặp. Không thể nào. Tên phế vật này sao có thể điều khiển được kiếm hiên viên? Đom đóm cũng dám tranh sáng với Nhật Nguyệt. Trang chủ đại nhân tha mạng, chúng tôi cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, không nhận ra trang chủ đại nhân. Đại nhân rộng lượng, xin trang chủ đại nhân đừng so đo với chúng tôi. Bọn ngươi vừa rồi chẳng phải còn muốn đem kiếm hiên viên này cho tên thái giám Tào Khâm sao? Trang chủ đại nhân, đó là Triệu đại nhân muốn dâng lên cho Tào đô đốc, không liên quan đến tôi. Miệng lúc nào cũng Triệu đại nhân, miệng lúc nào cũng Tào đô đốc. Ta thấy các ngươi đều là tay sai của Đông Xưởng. Trang chủ đại nhân tha mạng, trang chủ đại nhân tha mạng. Các ngươi sở dĩ dám ngang ngược như vậy, chẳng qua là cảm thấy Tào Khâm cùng Triệu Vô Cực có thể bảo vệ các ngươi sao? Nếu đã như vậy thì hôm nay ta sẽ đợi Triệu Vô Cực đến đây. Ta muốn cho các ngươi biết chỗ dựa của các ngươi nực cười đến mức nào. Thật nực cười. Ta muốn xem thử rốt cuộc là kẻ nào dám nói lời ngông cuồng như vậy. Các ngươi đang làm gì vậy? Các ngươi đều là tâm phúc của Triệu Vô Cực mà. Trong đại càn này, ngoài đô đốc ra, còn ai đáng để các ngươi hành đại lễ như vậy? Đứng dậy đi. Ngươi chính là Triệu Vô Cực, trấn thủ Kim Châu đúng không? Ngươi là ai? Vân Vận, đệ nhất mỹ nhân Kim Châu. Chắc hẳn ngươi là con rể nhà họ Vân rồi. Ngươi chỉ là một tên lưu dân mà dám gây rối ở địa bàn của ta. Còn các ngươi lại dám quỳ cho tên phế vật này. Thật mất mặt Đông Xưởng. Triệu đại nhân, hắn ta chỉ là đồ bỏ đi. Đô đốc đã có được binh phủ của tứ đại tướng quân, nắm giữ vận mạnh đại càn. Nói ngài ấy là đệ nhất thiên hạ cũng không ngoa. Còn ai có thân phận hiển hách hơn đô đốc? Xem ra những năm gần đây Đông Xưởng phát triển không tồi, đến nỗi đám lâu la bên dưới cũng trở nên vô phép vô thiên như vậy. Tên tiểu tử, hôm nay không chỉ ngươi phải mất mạng, ta còn muốn mang nữ nhân này đi dâng cho đô đốc. Ta mất mạng. Ta là tâm phúc của đô đốc đấy. Các ngươi dám làm người của ta bị thương, còn dám kêu gào nữa không? Hiên viên kiếm, ngươi là ai? Tại sao có thể điều khiển được hiên viên kiếm? Trên đời này, người có thể điều khiển hiên viên kiếm còn có người thứ hai sao? Hắn ta là trang chủ đệ nhất Sơn Trang. Không thể nào. Hắn ta đã biến mất nhiều năm như vậy, sao có thể đột nhiên xuất hiện ở đây? 3 năm trước, ta đã tha cho Tào Khâm một mạng để hắn tự lo liệu, nhưng hắn ta hình như không ghi nhớ lời ta nói trong lòng. Nếu đã vậy, ta không cần phải nhân từ nữa.
Tào Khâm sẽ đến chứ? Đúng không? Nếu đô đốc không có việc gì thì sẽ đến. Được, vậy ta sẽ đợi. Ta sẽ xử lý chủ tử các ngươi trước, rồi sẽ dạy dỗ lũ tay sai các ngươi sau. Hắn ta thật sự là trang chủ đệ nhất Sơn Trang sao? Phu nhân. Vận Nhi. Vân Khê, ngươi thật độc ác, lại dám hạ độc muội muội của mình. Giang Thành, tên phế vật nhà ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ta chỉ bỏ vào rượu của muội muội một chút thập hương mê hồn tán thôi mà. Thập hương mê hồn tán? Chắc chắn là bệnh cũ của Vận Nhi bị thập hương mê hồn tán kích phát rồi. Vận Nhi, thiên hương đậu khấu ta đưa cho người đâu rồi? Là chàng để lại cho ta. Ta muốn giữ lại làm kỷ niệm. Vận Nhi, nàng ngốc quá. Trở về trước đi, đưa Vận Nhi đi giải độc. Dạ. Tất cả tránh ra. Không ngờ người nằm cạnh ta lại là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, Vận Nhi. Ta không cố ý giấu nàng, chỉ là nàng cũng biết ta không quan tâm thân phận của chàng, chỉ cần là chàng là đủ rồi. Con nha đầu đáng ghét, mau cút ra đây cho ta. Giang Thành, dù sao bà ấy cũng là mẹ ta, ta mong chàng tha thứ cho họ. Được, vậy ta đi xem bà ấy. Tuy Vận Nhi đã cầu xin cho các ngươi, nhưng nếu các ngươi làm chuyện quá đáng. Nương, mọi người đang làm gì vậy? Vận Nhi, các ngươi chán sống, đứng lại, còn dám kêu gào. Hình công công đã nói với chúng ta rồi, ngươi chỉ là kẻ giả mạo. Hình Hùng, sao? Chẳng lẽ ngươi đang tìm 4 tên giang hồ bịp bợm đó? Không sợ nói cho ngươi biết, bọn chúng đã bị cao thủ của Đông Xưởng dụ đi rồi. Lần tới gặp lại bọn chúng sẽ là dưới suối vàng rồi. Thả Vận Nhi ra trước đã. Trong yến tiệc hôm qua, ngươi không phải rất oai phong sao? Ngươi khiến bản quan mất hết mặt mũi, hôm nay quỳ xuống cho ta, dập đầu 3 cái. Tướng công, đừng. Chàng là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, lũ tay sai Đông Xưởng này, bọn chúng không xứng. Ta quỳ. Phu quân, chàng không thể quỳ. Chàng là trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, uy chấn thiên hạ. Bịt miệng lại. Giang Thành, còn không mau quỳ xuống. Chẳng lẽ ngươi muốn dẫn mặt Triệu đại nhân sao? Triệu đại nhân, để tiểu nhân giúp hắn một tay. Nếu Giang trang chủ không bỏ xuống được thể diện, Chu thiếu gia, người giúp hắn một tay đi. Cái này sao có thể? Kim Cang bất diệt thần công. Chẳng lẽ người thật sự là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang? Kiếm đến. Sao có thể? Chu thiếu gia, nếu không phải ngươi dùng Vận Nhi để uy hiếp, thì với loại kiến cỏ như ngươi, ta thậm chí còn lười lấy mạng. Giang Thành, ngươi dù là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang thì đã sao? Nữ nhân của ngươi đang trong tay ta, không cần phu nhân của ngươi nữa sao? Ta đã dám phản kháng, thì sao phải lo lắng Vận Nhi bị các ngươi hãm hại chứ? Chu Thái Quyên, động thủ lấy mạng nó. Triệu đại nhân, ta. Khê Nhi, đáng ghét. Trước mặt ta mà còn dám múa rìu qua mắt thợ. Hôm nay Kim Châu sẽ thay đổi thế lực. Các ngươi đã chọn sai phe, vậy thì cùng nhau xuống suối vàng đi. Trang chủ đại nhân tha mạng, vì cái gọi là quyền thế và địa vị,
mà ngươi không tiếc hy sinh tính mạng của con gái mình. Thật lòng mà nói, ta rất muốn lấy mạng ngươi, nhưng ngươi không giống như Vân Khê ra tay với con gái mình. Vì vậy, mạng của ngươi sẽ do Vận Nhi quyết định. Trang chủ, không ngờ Đông Xưởng lại phái cả tứ thánh sứ đến. Xem ra Tào Khâm đã biết vị trí của ta rồi, là chúng thuộc hạ làm việc bất lực, không thể bảo vệ phu nhân. Không trách các ngươi. Nhưng nếu ngọn lửa này đã bùng lên thì cứ để chúng cháy thêm mãnh liệt. Những kẻ này đã dám ra tay với Vận Nhi, vậy thì hãy để thế lực phía sau chúng biến mất. Ở Kinh Châu. Dạ. Trang chủ, là chuyện này do đám Đông Xưởng giở trò quỷ. Ta đi xem tình hình thế nào trước. Mấy người các ngươi bảo vệ cho tốt trang chủ và phu nhân. Dạ. Liễu Sinh đàn mã thủ, ngươi cũng là người của Đông Xưởng. 5 năm không gặp, ta chỉ muốn xem thiên hạ đệ nhất sơn trang, thiên tự nhất hào đã tôi luyện kiếm kỹ đến cảnh giới nào rồi. Đoạn Nhai sao vẫn chưa quay lại? Không ổn rồi, là U Minh Điện. Tam đao, tương truyền U Minh Điện thần bí khó lường, cực kỳ khó đối phó. Xem ra Tào Khâm đã phái không ít người bao vây chúng ta. Các người bảo vệ trang chủ, ta đi. The film was translated and narrated by M Media. Nơi này chỗ nào cũng thấy quỷ dị. Hơn nữa, Thiên Địa Huyền Hoàng, Tứ Đại Hộ Pháp, hai người mạnh nhất đều đã bị dẫn đi rồi. Hay là chúng ta dừng lại trước, đợi bọn họ trở lại rồi hãy tiếp tục lên đường Giang Thành. Yên tâm, chỉ bằng đám tiểu tốt này thì chưa đủ để ta phải dừng lại. Tiếp tục lên đường thôi. Dạ. Không ổn, làn khói này có độc. Quả nhiên là Huyền tự nhất hào hộ pháp và Hoàng tự nhất hào hộ pháp của thiên hạ đệ nhất sơn trang. Phản ứng nhanh nhẹn thật. Thiên hạ đệ nhất cao thủ dùng độc. Dược Cửu, không ngờ thượng quan hộ pháp vẫn còn nhớ tiểu nhân. Không ngờ đến cả ngươi cũng bị dụ dỗ. Đông Xưởng rốt cuộc đã cho ngươi lợi ích gì? Lợi ích gì với không lợi ích gì? Người ta chỉ là một nữ nhi yếu đuối, tự nhiên phải tìm một nơi nương tựa thôi. Thuốc này rất khó đối phó. Xét cho cùng, phu nhân chỉ là người thường, không thể để cô ta tới gần. Tôi đi dẫn cô ta ra xa. Ngươi chớ rời khỏi xe ngựa nửa bước. Yên tâm, có ta ở đây, không ai có thể đến gần xe ngựa nửa bước. Ngươi xem, tiểu nữ từ lúc nãy đã nhắc nhở thượng quan hộ pháp rồi. Cho dù không dùng nội lực cũng có thể chém người mất mạng. Xem ra bọn khốn các ngươi là không muốn để chúng ta thuận lợi vào kinh phải không? Nghe nói Hoàng tự nhất hào, Kim Cang bất diệt thần công, cả đời chỉ có thể dùng 5 lần. Theo ta được biết, ngươi đã dùng 4 lần rồi phải không? Nói nhiều lời vô nghĩa như vậy có tác dụng gì? Vậy lần cuối cùng này liền dành cho ngươi Kim Cang bất diệt thần công. Chỉ bằng ngươi, tên rác rưởi nhỏ bé này cũng muốn phá vỡ phòng ngự của ta. Ngươi muốn kéo dài thời gian với ta, bằng không thì sao? Chỉ cần Giang Thành tiêu đời, chỉ bằng 4 người các ngươi, Thiên Địa Huyền Hoàng vẫn không tạo thành uy hiếp gì đối với đô đốc. Kim Cang bất diệt thần công của ngươi cũng chỉ được một khắc thời gian thôi phải không? Ta không chủ động tấn công, ngươi có thể làm gì ta? Ngươi Thành hộ pháp, ngươi vẫn nên ngoan ngoãn ở lại đây đi. Vận Nhi, nàng đợi ta một lát. Được, vậy chàng cẩn thận một chút.
Đông Xưởng các ngươi, nếu chỉ có chút thủ đoạn này, muốn giữ Giang Thành ta lại đây, e là vẫn chưa đủ tư cách. Giang trang chủ, người bớt nói khoác lác ở đây. Đô đốc đã điều tra ra, người bây giờ chỉ là thân thể trọng thương, e rằng cả 1/3 thực lực lúc trước cũng không phát huy được, có phải hay không? Thử một lần liền biết. Giang Thành, ngươi quá tự phụ rồi. Trang chủ cẩn thận, là Bạo Vũ Lê Hoa Châm. Ngươi sao có thể còn chiến lực như vậy? Ách ngồi đáy giếng. Cho dù trang chủ hiện tại chỉ còn 1/3 thực lực, ngươi cũng khó mà địch nổi. Kiếm khách số 1 Đông Doanh, Liễu Sinh đản điểu thủ vậy mà lại bại rồi. Đồ hữu danh vô thực. Chỉ bằng ngươi cũng muốn lấy mạng trang chủ U Minh Điện, vậy mà cũng bại rồi. Bây giờ chỉ còn ngươi và tên dược tiểu kia thôi phải không? Không ổn. Vũ Phi, trang chủ vì sao không đuổi theo? Hắn trúng Bạo Vũ Lê Hoa Châm, phản phệ, nhất định sẽ không chạy thoát quá nhanh. Không cần thiết, hắn chỉ là còn tốt thí của Đông Xưởng mà thôi. Nếu Đông Xưởng bị diệt vong, hắn tự nhiên cũng không làm nên sóng gió gì. Tào Khâm muốn ngăn ta, không cho ta vào kinh. Âm mưu của hắn đã không thành. Trang chủ, Tào Khâm bây giờ luyện Thiên Cương Đồng Tử Công đã đạt đến cảnh giới lô hỏa thuần thanh. Ngươi nếu đối phó hắn thì cần phải cẩn thận hơn. Không sao, đô đốc thuộc hạ làm việc vô dụng, không thể chặn được tên Giang Thành đó. Người được phái đi cũng đều bị hắn tiêu diệt. Không ngờ, thật không ngờ, tên Giang Thành này lại có thực lực như vậy. Chuyện này không thể trách ngươi. Ngươi hãy lui xuống dưỡng thương cho tốt. Ta còn việc quan trọng hơn, giao cho ngươi làm. Vâng, đô đốc. Nơi này là Hoàng cung Đại Càn sao? Không ngờ lại nguy nga tráng lệ đến thế. Trang chủ phu nhân, lời này của người sai rồi. Nói cho đúng ra, thiên hạ đệ nhất sơn trang của Giang trang chủ còn tráng lệ hơn Hoàng cung Đại Càn này nhiều. Thật sao? Đương nhiên rồi. Dù sao Hoàng cung Đại Càn này chỉ là cung điện của Đại Càn Vương triều, còn thiên hạ đệ nhất sơn trang là sơn trang đệ nhất thiên hạ. Ngươi đừng nói bậy. Thiên hạ đệ nhất sơn trang này độc bộ thiên hạ, nhưng ta, Giang Thành, vẫn là người của Đại Càn. Được rồi, chúng ta đi gặp nữ đế thôi. Chắc hẳn lúc này tin chúng ta vào cung, nữ đế đã biết rồi. Trang chủ, mời đi lối này. Chư vị tướng quân, đây là ý gì? Giang trang chủ là quý khách do bệ hạ mời đến, một cung nữ cũng dám trước mặt chúng ta chỉ tay múa chân sao? Tin hay không bản tướng quân cắt lưỡi ngươi. Tướng quân nói đúng. Tên Giang Thành này cũng không phải triều thần Đại Càn ta, có tư cách gì vào hoàng cung? Còn các ngươi nói bệ hạ mời đến, có thánh chỉ không? Xem ra chư vị tướng quân cùng với tên Tào Khâm đó thông đồng với nhau rồi, phải không? Giang trang chủ, nói chuyện tốt nhất nên cẩn thận một chút. Chúng ta trung thành với Đại Càn, phải lựa chọn thế nào? Còn đến lượt ngươi dạy bảo, là tướng lĩnh Đại Càn lại cấu kết với hoạn quan, thật nực cười. Thượng quan hộ pháp, chúng ta niệm tình ngươi có công với Đại Càn, không chấp nhặt với các ngươi. Nhưng nếu các ngươi còn tiếp tục ngụy biện thì đừng trách chúng ta bất kính. Ta muốn xem thử bất kính thế nào. Đây là do ngươi tự chuốc lấy. Xem ra Giang Thành ta rời khỏi kinh thành quả thật hơi lâu rồi, khiến cho mèo mà gà đông nào cũng dám trước mặt ta kêu gào. Chán sống. Trên đời này chưa có nơi nào Giang Thành ta không đến được. Đừng nói là Hoàng cung Đại Càn, cho dù là Cửu Châu luyện ngục ta cũng có thể đến. Trang chủ đại nhân, ngài không cần để ý đến những kẻ phản nghịch này, cứ đi tìm bệ hạ trước đi. Nếu 4 đại tướng quân đã trực tiếp theo Tào Khâm đứng cùng một phe thì tình trạng của thượng quan Khuynh Thành chắc cũng chẳng tốt đẹp gì. Còn các ngươi thì cứ quỳ ở đây đi. Giang trang chủ uy phong thật đấy. Đô đốc, chúng tôi làm việc bất thành. Không sao, các người có thể bại dưới tay Giang trang chủ, cũng không phải chuyện gì mất mặt. Xem ra 3 năm trước ta đã quá nhân từ, đáng lẽ ra ta nên lấy mạng ngươi. Trên đời này làm gì có thuốc hối hận. Đô đốc thật sự cho rằng mình nắm chắc phần thắng sao? Giang Thành,
Người bớt giả vờ trước mặt ta đi. Hiện giờ binh quyền đại can nằm trong tay ta. Võ công cao cường thì đã sao? Chẳng lẽ chỉ bằng sức của một mình ngươi mà muốn chống lại triệu quân hùng binh của ta sao? Vô lễ. Ánh sáng đom đóm mà dám sánh với hào quang của trăng sao? Không ngờ 4 tên phế vật các ngươi lại vô dụng đến vậy. Trời muốn diệt phong, ắt khiến hắn điên cuồng. 3 năm trước ta có thể không tốn chút sức nào mà lấy mạng ngươi. 3 năm sau cũng như vậy. Nếu đã như vậy, vậy bản đô đốc muốn xem thử 3 năm nay ngươi có tiến bộ gì. Thử xem. Thiên Cương, trang chủ cẩn thận. Đồng tử công, tướng công, cái mà ngươi gọi là mạnh hơn, trong mắt ta căn bản chẳng đáng nhắc tới. Đối với ta mà nói, cũng chỉ như một con kiến hôi, chán sống. Thiên Cương đồng tử công. Thiên Cương đồng tử công của ta đã luyện đến cảnh giới trí cao, lô hỏa thuần thanh, không ai địch nổi. Sao đến ngươi lại yếu ớt đến vậy? Công pháp tầm thường, dù có tu luyện thế nào vẫn chỉ là tầm thường, cũng giống như tên hoạn quan ngươi vậy. Cả đời này đều không thể kế thừa chính thống. Sai lầm 3 năm trước ta sẽ không tái phạm. Giang Thành, ngươi không thể lấy mạng ta. Ngươi nếu lấy mạng ta, ngươi sẽ hối hận. Không lấy mạng ngươi, chẳng lẽ lại giữ ngươi tiếp tục gây hại cho bá tánh Đại Càn sao? Giang Thành, binh phủ của tứ đại tướng quân, còn có cả truyền quốc ngọc tỷ của Đại Càn, tất cả đều nằm trong tay ta. Một khi lấy mạng ta, nó sẽ lưu truyền ra dân gian. Thời điểm đó Đại Càn sẽ đại loạn. Đây không phải là điều ngươi muốn thấy đúng không? Giang trang chủ, xử lý tên này trước đã. Trấn quốc ngọc tỷ và binh phù tứ đại tướng quân, chúng ta cùng đi tìm lại là được. Đừng lại đây. Thả cô ta ra. Ngươi có lẽ còn một đường sống. Bản đô đốc còn chưa làm khó. Một cung nữ, nếu còn bức bách nữa, ta cũng không dám chắc chắn sẽ lấy mạng cô ta hay không. Tướng công, cứu Linh Nhi với. Thả nàng ta ra. Giang Thành, ngươi vẫn không thể thay đổi. Nếu hôm nay Tạp gia có thể thoát thân, khi gặp lại chính là lúc ngươi xuống Hoàng Tuyền. Trang chủ muốn xử lý ngươi bất cứ lúc nào cũng được. Ta khinh, ta không ngại nói cho ngươi biết. Ta đã tìm được long mạch. Cái gì? Ta đã thôn tính long mạch. Thời điểm đó, dù ngươi là thiên hạ đệ nhất thì sao? Ngươi có thể cản trở con đường thành vương của ta sao? Tào Khâm, Trần Long khí vận đó chỉ có thiên tuyển chi nhân mới có thể có được. Ngươi, một tên thái giám mà cũng dám nhúng chàm. Ngươi đang tìm đường nộp mạng đấy. Trang chủ, đừng quản ta, đuổi theo đi. Chúng ta đi thôi. Trang chủ, nếu thật sự để tên Tào Khâm đoạt được long mạch, hậu quả sẽ vô cùng khó lường. 3 năm trước, khi ta tìm kiếm long mạch, đã từng bị một thế lực phục kích. Xem ra thế lực đó hẳn là người của Tào Khâm rồi. Động phủ đó cực kỳ bí mật, muốn tiến vào vô cùng khó khăn. Tuy nhiên Tào Khâm lại dám chắc chắn như vậy, chắc hẳn đã có cách tiến vào rồi. Trang chủ sao chưa tới? Có lẽ sẽ tỉnh dậy muộn hơn. Vậy thì không đợi hắn nữa, chúng ta đi Lâm Triều. Nữ đế, mấy hôm trước chẳng phải bị Tào đô đốc giam lỏng trong tẩm cung sao? Sao hôm nay lại Lâm Triều? Nghe đồn là thiên hạ đệ nhất trang chủ của Sơn Trang đã trở về, hiện đang ở trong hoàng cung. Đánh đuổi Tào đô đốc, nữ đế mới dám Lâm Triều. Trang chủ, người lại say sưa trong trốn ôn nhu hương, quên mất đã hứa với Khuynh Thành sẽ đến sớm Lâm Triều rồi. Mạc tướng Vũ Văn Quảng tấu trình nói, trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang Giang Thành ngạo mạn vô lễ, hung hãn tàn bạo, mấy hôm trước ở Kim Châu đã đại khai sát giới. Theo Mạc tướng được biết, những người vô tội mất thảm dưới tay thiên hạ đệ nhất Sơn Trang
có đến hàng trăm người. Trong đó lại còn có cả quan viên đại can. Hành vi của Giang Thành không chỉ tàn nhẫn vô nhân tính, mà còn khinh nhờn thiên uy đại can. Mạn tướng, kính xin bệ hạ ban cho Giang Thành tội tử. Vũ Văn tướng quân, những người mà ngươi gọi là vô tội, e rằng đều không vô tội. Nếu ta nhớ không lầm, thì hình như bọn họ đều là tay sai của Đông Xưởng. Còn về dã tâm của Đông Xưởng, ai cũng biết ngươi chỉ là một cung nữ thân cận của bệ hạ. Nào đến lượt ngươi lên tiếng. Ngươi, Linh Nhi. Vậy Vũ Văn tướng quân, rốt cuộc là có ý gì? Mạn tướng đã nói rồi, kính xin bệ hạ hạ chỉ bắt giữ Giang Thành, lăng trì xử tử, để răn đe. Vũ Văn tướng quân có biết thiên hạ đệ nhất sơn trang là do tiên hoàng thành lập để duy trì ổn định thiên hạ thương sinh mà lập ra không? Mạn tướng tất nhiên biết, nhưng hoàng đế phạm luật thì xử như thứ dân. Huống chi Giang Thành chỉ là một trang chủ của thế lực giang hồ mà thôi. Mạn tướng tấu trình. Mạn tướng tấu trình. Được lắm, các ngươi từng người một thật đúng là những lương tướng của trẫm. Bệ hạ, chúng thần biết người sủng ái Giang Thành, nhưng chúng thần mong muốn xử lý công bằng, đừng làm tổn thương lòng dân thiên hạ. Hay cho câu đừng làm tổn thương lòng dân thiên hạ. Các ngươi cùng Đông Xưởng cấu kết với nhau, thật sự cho rằng trẫm không biết sao? Hôm nay các ngươi đến đây rốt cuộc là muốn trẫm trừng phạt Giang Thành, hay là muốn ép cung trẫm? Nếu bệ hạ nhất ý cô hành, cứ nhất quyết bảo vệ tên gian tặc Giang Thành đó, vậy chúng tướng chỉ có thể vì Giang Sơn đại can xin bệ hạ thoái vị, để người tài lên nắm quyền. Cái đuôi cáo cuối cùng cũng lộ ra rồi. Trẫm là chủ của đại can, há để cho mấy kẻ các ngươi ép thoái vị. Chúng sở chu chi, đại can chỉ có người sở hữu Trấn Quốc Ngọc Tỷ mới có thể nắm giữ hoàng vị. Không biết có Trấn Quốc Ngọc Tỷ làm chứng không? Chư vị đều thấy rồi chứ. Thượng quan Khuynh Thành ngay cả Trấn Quốc Ngọc Tỷ cũng có thể làm mất, cô ta còn có tư cách gì tiếp tục ngồi trên đế vị đại can của ta? Thượng quan Khuynh Thành, đại thế đã hết, ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nhường ngôi vị này ra. Đô đốc nhân từ, đợi hắn tuần tra long mạch trở về, nói không chừng còn có thể giữ lại mạng cho ngươi. Thật không ngờ các ngươi lại vì một tên thái giám bức trẫm thoái vị. Quả không hổ danh là hảo tướng lĩnh của trẫm. Thỉnh bệ hạ nhường ngôi, thỉnh bệ hạ nhường ngôi. Từ bao giờ Long Bì đại can này lại đến lượt một tên thái giám? Bệ hạ, Giang Thành, người thật to gan, dám đến triều đường đại can ta gây rối. Xem ra hôm qua chư vị tướng quân ở ngoài cung quỳ một ngày vẫn chưa nhận ra vấn đề của mình nằm ở đâu. Ngươi đừng có ở đây ngụy biện. Cho dù Giang Thành ngươi võ nghệ cao cường thì cũng không có tư cách bước lên triều đường đại can ta. Ta không có tư cách. Hãy nhìn cho kỹ. Hộ Long đại tướng quân chính nhất phẩm, cái này sao có thể? Năm đó tiên hoàng lập thiên hạ đệ nhất sơn trang, cũng từng đặt cho thiên hạ đệ nhất sơn trang một cái tên khác, Hộ Long Sơn Trang, nơi được bảo vệ chính là đại càn quân chủ. Tại hạ bất tài, giữ chức chính nhất phẩm Hộ Long đại tướng quân, cấp bậc vừa hay cao hơn chư vị tướng quân một chút. Không thể nào, bản tướng chưa từng nghe qua cái gì gọi là Hộ Long đại tướng quân. Ta thấy đây chính là do tên phế vật ngươi tự bịa ra. Đúng vậy, bản tướng quân cũng chưa từng nghe nói đến cái gì gọi là Hộ Long Sơn Trang. Giang Thành ơi Giang Thành, thuộc hạ của bọn ta ngay bên ngoài Kim Loan Điện này, hôm nay ngươi đã tự chui đầu vào lưới. Bọn ta đành phải miễn cưỡng thay đô đốc giải quyết cái phiền phức này. Người đâu? Người đâu? Chư vị, đừng kêu nữa. Bên ngoài Kim Loan Điện này đã không còn người của các ngươi nữa rồi. Cái gì? Các ngươi cấu kết với Tào Khâm mưu phản, đây là tội trảm. Hôm nay ta đến đây chính là để lấy mạng ngươi. Không thể nào, bọn ta có hàng vạn người ở ngoài, sao có thể bị ngươi tiêu diệt hết được? Ta đương nhiên sẽ không tàn sát hàng vạn người. Chỉ là thuộc hạ của chư vị cũng không phải ai cũng là kẻ ngu ngốc.
Ngươi có ý gì? Vào đi. Không thể nào. Trương Khởi Linh, các ngươi đang làm gì vậy? Muốn tạo phản sao? Nếu thật sự phải nói là tạo phản, chư vị tướng quân và tên Tào tặc kia làm mới là tạo phản phải không? Trương huynh nói đúng lắm. Bệ hạ vì nước vì dân, đổi lại là các ngươi cùng bọn hoạn quan cấu kết, mưu đồ phản nghịch, quả thật tội ác tày trời. Bệ hạ, ở đây ghi chép rõ ràng toàn bộ tội trạng của 4 vị đại tướng quân cấu kết với Tào Khâm, không chỉ hãm hại binh sĩ đại càn chúng ta, còn vơ vét của cải của dân, cưỡng đoạt phụ nữ lương thiện đại càn. Hay lắm, các ngươi quả xứng đáng là tướng giỏi của trẫm, vậy mà lại phạm phải tội ác tày trời như thế này. Bệ hạ, người đừng nghe lời lẽ phiến diện của bọn chúng, nhất định là tên Giang Thành này thông đồng với bọn chúng, vu oan giá họa cho chúng ta. Bằng chứng rõ ràng, còn gì để chối cãi nữa. Những việc các ngươi làm trong doanh trại đã gây nên bất mãn từ lâu rồi. Đây chính là kết cục của việc các ngươi tự ý làm bậy. Bệ hạ, những người này là 4 vị đại tướng quân mới được tướng sĩ đại càn tuyển chọn. Họ nguyện giao binh phù của mình cho bệ hạ, nguyện vì bệ hạ phúc cung tận tụy. Tốt, rất tốt. Đây mới là ái tướng của trẫm, mới là lương tướng của đại càn ta. Giang Thành, ngươi đừng có giở trò ở đây. Ngươi tưởng tùy tiện từ trong doanh trại chọn bừa 4 người ra là có thể thay thế chúng ta được sao? Thật nực cười. Họ ra lệnh thì cũng phải có người bên dưới tin phục mới được. Xem ra chư vị tướng quân vẫn chưa hiểu lời ta nói. Ta vừa nói rồi, họ là những vị đại tướng quân mới do tướng sĩ đại càn tuyển chọn, đương nhiên phải được tướng sĩ đại càn ủng hộ. Bệ hạ thuộc hạ của chúng thần đang chờ đợi bên ngoài Kim Loan Điện, thề trung thành với bệ hạ. Tốt, Trương tướng quân vất vả rồi, ép người quá đáng. Hôm nay sẽ liều mạng với tên Giang Thành này, chỉ cần xử lý hắn, coi như thượng quan khuynh thành cũng không làm nên sóng gió gì. Dám động võ ở Kim Loan Điện, chán sống. Lên. Sự việc xảy ra đột ngột, chúng thần ở Kim Loan Điện động võ, mong bệ hạ thứ tội. Không sao, chư vị ái tướng, là vì bảo vệ trẫm và đại tướng quân thôi. Không những không có lỗi mà còn có công thưởng, mỗi người thưởng vạn lượng hoàng kim. Tạ bệ hạ. Hôm qua không lấy mạng các ngươi là vì nhớ đến công lao các ngươi đã lập cho đại càn, muốn cho các ngươi một cơ hội cuối cùng, nhưng tiếc là các ngươi đã không trân trọng. Bây giờ mất dưới tay tâm phúc của mình, cũng coi như là các ngươi tội đáng tội phải chịu. Kéo xuống đi. Dạ. Giang Thành, cho dù là tiên đế ban cho ngươi chức vụ hộ long đại tướng quân thì cũng không thể ở nơi tôn nghiêm nhất của triều đình đại càn này mà làm càn. Điều này rõ ràng là bất kính với bệ hạ. Trần đại nhân, xin đừng vội vàng khiêu khích mối quan hệ giữa ta và bệ hạ. Ngươi có ý gì? Ta đây có một danh sách. Trên danh sách ghi rõ những kẻ nào cấu kết với Tào Khâm và Đông Xưởng. Ta thật không ngờ các vị đại thần ở đây lại có nhiều người muốn đưa một tên thái giám lên làm hoàng đế đại càn. Ngươi láo xược, ngươi đang vu khống, có hay không? Lát nữa sẽ rõ. Thiên địa huyền hoàng. Lát nữa những đại thần mà ta xướng tên sẽ bị kéo xuống và chảm. Dạ. Giang Thành, người tưởng nơi này là thiên hạ đệ nhất sơn trang của ngươi sao? Trần đại nhân, việc này đại tướng quân đã bẩm báo cho trẫm biết rồi, chính trẫm đã cho phép. Cái gì? Trần đại nhân, theo như những gì ta nắm được, những năm qua ngươi đã vơ vét không ít lợi lộc từ Đông Xưởng.
Bản quan không hiểu ngươi đang nói gì. Xem ra Trần đại nhân vẫn định ngoan cố chống cự. Ngươi thật sự nghĩ ta đang nói đùa với ngươi sao? Kéo xuống, chém. Dạ. Bệ hạ tha mạng. Xin người nghe ta giải thích. Không thể nghe hắn nói gì thì tin cái đó. Trẫm tin đại tướng quân tuyệt đối sẽ không oan uổng bất kỳ một vị trung thần nào trong triều. Trần đại nhân, lên đường đi. Bệ hạ tha mạng. Ta bị oan. Bệ hạ tha mạng. Đại tướng quân, xin hãy tiếp tục đọc. Ngô Xuân Hoa. Đi. The film Chu was Kiến Dân. translated and narrated by M Media. Đi. Triệu Xuân Minh. Những vị chưa được xướng tên không phải vì các vị trong sạch, mà là vì bệ hạ nhân từ, muốn cho các vị thêm một cơ hội. Tạ ơn bệ hạ khai ân. Mong mọi người tự trọng. Nếu còn làm ra chuyện bất trung với đại can, bất trung với bệ hạ, chảm. Chúng thần xin thề trung thành với đại can, trung thành với bệ hạ. Trang chủ xin dừng bước. Trang chủ, tình hình triều đình đại can đã được ổn định, nhưng nếu Ngọc tỷ truyền quốc một ngày chưa tìm lại được, trẫm cũng khó mà ra lệnh. Ngoài ra, nếu Tào Khâm tìm được long mạch trước, hậu quả sẽ khôn lường. Bệ hạ cứ yên tâm, ta đã có an bài. Cái tên Tào Khâm đó không phát hiện ra ngươi. Trang chủ cứ yên tâm, thuộc hạ ẩn náu rất kỹ. Ngọc tỷ trấn quốc này nếu không ở trên người cái tên Tào Khâm đó, Tào tặc bây giờ cả tâm trí đều hướng về long mạch, không để tâm đến Ngọc tỷ trấn quốc, mà đợi đến khi hắn phát hiện Ngọc tỷ trấn quốc đã biến mất, chắc hẳn trang chủ đã thủ tiêu hắn rồi. Theo như lời ngươi nói, long mạch này nằm ở Kim Châu, phải? 3 năm trước, ta vất vả tìm kiếm long mạch, thật không ngờ long mạch lại ở ngay dưới chân ta. Ngươi hãy về trước đi, rời đi quá lâu, Tào Khâm e là sẽ sinh nghi. Vâng. Để Thành Vũ Phi đi theo Liệp Ưng. Ý của trang chủ là con người luôn thay đổi, huống hồ quân cờ của ta được chôn quá sâu. Cũng chính vì vậy rất dễ phản lại. Thuộc hạ sẽ đi sắp xếp ngay. Khoan đã, giao Ngọc tỷ trấn quốc cho nữ đế. Vâng. Ý của trang chủ là long mạch nằm ở Kim Châu, mà Tào Khâm đã lên đường rồi. Vậy trang chủ định khi nào khởi hành? Lần này ta đến là muốn nhờ bệ hạ một việc. Trang chủ cứ nói đừng ngại, chuyến đi Kim Châu này vô cùng nguy hiểm. Ta muốn để Vận Nhi lại đây, làm phiền thay ta chăm sóc cô ấy. Trang chủ cứ yên tâm, trẫm nhất định sẽ coi Vận Nhi muội muội như tỷ muội ruột thịt. Nếu đã vậy, xin bệ hạ hãy đợi tin tốt của ta. Chuyến đi này kết thúc, đại càn nhất định sẽ đời đời hưng thịnh thái bình. Trang chủ, con dân đại càn chờ người khải hoàn, còn Khuynh Thành cũng sẽ đợi người trở về. Đô đốc, đứng dậy đi. Ngọc tỷ trấn quốc đã đưa đến chưa? Bẩm đô đốc, Ngọc tỷ trấn quốc đã đưa đến tay Giang Thành. Giang Thành này thế nào cũng không ngờ được, quân cờ mà hắn cài bên cạnh ta này đã sớm phản lại, trở thành tâm phúc của ta. Đô đốc liệu sự như thần, bây giờ long mạch lại bị ngài tìm ra. Giang Thành đó sao có thể là đối thủ của ngài? Quả nhiên như trang chủ đã nói, Liệp Ưng này đã đầu hàng Tào tặc. Ta phải quay lại báo cho trang chủ biết. Là ai đó? Đây chẳng phải là Hoàng tự Nhất Hào
của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, thành Vũ Phi sao? Thật không ngờ. Liệp Ưng, ngươi lại mang đến cho bổn đô đốc một bất ngờ nữa rồi. Tào Tặc, ngươi tốt nhất là thả ta ra, nếu không trang chủ nhất định sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta và Giang Thành không đội trời chung, ngươi chủ động đưa tới cửa, ta há có đạo lý cự tuyệt. Thành hộ pháp, ngũ thứ kim cang bất diệt thần công của ngươi đã dùng hết rồi. Ngươi bây giờ chiến lực xuống dốc, ngay cả ta, ngươi cũng đánh không lại. Ngươi vẫn nên tiết kiệm chút sức lực, đừng giãy giụa nữa. Cho nên trước đó, ngươi cố ý để ta sử dụng kim cang bất diệt thần công lần cuối cùng. Đô đốc liệu sự như thần, biết rõ Giang Thành kia khó đối phó, bất quá có thể khiến ngươi dùng hết thành hộ pháp 5 lần kim cang bất diệt thần công, cũng coi như là suy yếu chỉnh thể chiến lực của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang. Hèn hạ. Thôi được rồi, Liệp Ưng, đừng nói nhảm với hắn nữa. Áp hắn xuống, trông coi cho cẩn thận. Hắn có khả năng là con bài tẩy cuối cùng của ta để đối phó với Giang Thành. Vâng đô đốc. Đợi đã, ngươi lập tức đi tìm Giang Thành, cứ nói Thành Vũ Phi đã bị ta bắt. Ta muốn hắn cấp bách sinh loạn. Thuộc hạ đã rõ. Chúng ta đã đến Kim Châu, Vũ Phi vẫn chưa trở về sao? Vẫn chưa, trang chủ. Tào Tặc sinh tính xảo quyệt, hắn. Trang chủ, trang chủ, thuộc hạ bị Tào Tặc phát hiện. Thành hộ pháp vì cứu thuộc hạ bị Tào Tặc bắt sống. Cái gì? Trang chủ, hiện giờ Thành Vũ Phi 5 lần kim cang bất diệt chi thân đã dùng hết toàn bộ, vạn nhất đối đầu với Tào Tặc, hắn tuyệt đối không phải đối thủ. Tào Khâm lại không lập tức lấy mạng Vũ Phi, vậy thì chứng tỏ hắn muốn cho mình thêm một số bảo đảm. Khi chưa hoàn toàn nắm chắc, trước khi trở thành địch thủ của ta, Vũ Phi sẽ an toàn. Nếu ta đoán không lầm, nơi long mạch tọa lạc chính là ở Tầm Long Sơn. Trang chủ biết, 3 năm trước ta dựa theo manh mối tìm được Tầm Long Sơn, nhưng ở bên ngoài Tầm Long Sơn có một kết giới cực mạnh. Ta đã thử rất nhiều cách, đều không phá được kết giới, ngược lại bị kết giới làm bị thương. Nếu nói long mạch ở Kim Châu thì Tầm Long Sơn tất nhiên là nơi đáng ngờ nhất. Long mạch quả thật ở Tầm Long Sơn. Tào Tặc lúc này có lẽ đã lên đường đến Tầm Long Sơn. Tốt, nếu đã như vậy, ngươi đi thông báo cho Tam Đao và Đoạn Nhai, chúng ta cũng xuất phát. Vâng. Ngươi dẫn đường. Được. Ngươi chắc chắn long mạch ở chỗ này sao? Thượng quan hộ pháp, ngươi nghi ngờ ta thì cũng thôi đi, cũng không thể nghi ngờ trang chủ chứ. Nhưng trang chủ cũng đã nói, 3 năm trước hắn ở cửa Tầm Long Sơn này gặp phải một kết giới cực mạnh. Tuy ta nghe Tào Tặc nói long mạch ở chỗ này, vị trí cụ thể ta cũng không biết. Ngươi tìm lại xem sao. Nếu ta không nhớ lầm thì long mạch hẳn là ở gần đây thôi. Có một hang động ở đây. Xem ra long mạch này ở ngay trong động rồi. Người của Tào Khâm đã vào rồi. Mọi người cẩn thận một chút. Có mai phục. Giang trang chủ, chúng ta lại gặp nhau rồi. Người biết ta sẽ đến sao? Giang trang chủ, nhất cử nhất động của ngươi ta đều rất quan tâm đấy. Người tự tin như vậy, xem ra long mạch đã vào tay rồi. Người xúc sinh, người đã rơi vào tay bổn đô đốc rồi, người còn muốn chạy sao? Tào Khâm, giao long mạch ra. Có lẽ ta còn có thể cân nhắc để cho ngươi toàn thây. Giang trang chủ, ngươi e rằng không biết tình cảnh hiện tại của mình đâu. Ngươi có ý gì? Trang chủ, cẩn thận.
Vậy ra đây là át chủ bài của ngươi. Ta đã sớm biết Giang trang chủ thân thủ bất phàm, ta sao có thể lơ là được. Người đâu? Áp giải hắn lên cho ta. Thành Vũ Phi. Trang chủ, cho dù thân thủ người bất phàm thì đã sao? Dám phản kháng nữa, ta sẽ lấy mạng tên hoàng tự Nhất Hào này đấy. Ngươi đang đùa với lửa đấy. Ta chính là đang đùa với lửa, ngươi làm gì được ta? Còn không mau tới giãn gân cốt cho trang chủ. Liệp Ưng, ta đối với ngươi cũng không tệ. Tại sao ngươi lại phản bội ta? Đủ rồi. 5 năm trước, trang chủ đưa tiểu nhân vào Đông Xưởng. Có từng nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay không? Thật ra mà nói, ta đi theo ngươi còn sớm hơn cả 4 người. Thiên địa huyền hoàng, thân thủ của ta cũng không kém gì bọn họ. Tại sao bọn họ lại là tứ đại hộ pháp của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, còn ta lại chỉ là một quân cờ đầy nguy hiểm? Đó là vì ta tin tưởng ngươi nên mới sắp xếp ngươi ở bên cạnh Tào Khâm. Đủ rồi, những lời ma quỷ đó. Trang chủ hãy để dành kiếp sau mà nói đi. Trang chủ, trang chủ, ngươi đủ rồi đấy. Trang chủ, ngươi không sao chứ? Trang chủ, ngươi tự cho rằng võ công của mình là thiên hạ đệ nhất, nhưng trong mắt ta chỉ là trò cười thôi. Nhưng ta vẫn phải cảm ơn ngươi. Nếu không có ngươi, ta sao có thể dễ dàng tìm được long mạch chứ? Càng không thể nào dòng nó được chân long khí vận này. Tào Tặc, các ngươi đừng có hung hăng. Sao? Chẳng lẽ ta nói sai sao? Trang chủ của các ngươi hiện giờ đang bị trọng thương, còn ngươi, hoàng tự Nhất Hào, cứ để kiếp sau hãy nói. Kim cang bất diệt thần công của hắn đã không thể thi triển được nữa. Chỉ bằng 3 cái trứng thối các ngươi mà cũng dám so bì với ta sao? Ta thấy các ngươi vẫn nên ngoan ngoãn xem ta thôn tính chân long khí vận này đi. Giang trang chủ, ngươi cười cái gì vậy? Ngươi thật sự cho rằng đại cục đã định rồi sao? Nếu không thì sao? Chỉ với thân thể trọng thương của ngươi mà cũng muốn thôn tính long mạch sao? Ngươi gọi cái này là bị thương? Cái này sao có thể như vậy được? Đô đốc chẳng lẽ chưa phái người dò la Kim cang bất diệt thần công của Thành Vũ Phi này là do ai truyền thụ sao? Đô đốc, ngươi đừng để ý đến hắn. Hắn chẳng qua chỉ đang cố tỏ ra trấn định thôi. Thành Vũ Phi vẫn còn trong tay chúng ta. Đúng vậy. Trang chủ, chỉ bằng cái tính cách nhu nhược của ngươi, Thành Vũ Phi đang ở trong tay ta. Ngươi có thể mặc kệ thuộc hạ của mình sao? Giang trang chủ, nếu ngươi dám tiến lên một bước nữa, ta sẽ đâm thủng cổ họng của Thành Vũ Phi này. Tùy ngươi. Giang trang chủ, ngươi nghĩ ta thật sự không dám lấy mạng Thành Vũ Phi sao? Ta có nói vậy đâu. Chẳng lẽ lời đồn nói ngươi trọng tình trọng nghĩa đều là giả sao? Ngươi là người máu lạnh. Tào Khâm, ngươi đừng có mà châm ngòi ly rán nữa. Ta sở dĩ dám làm vậy là vì chắc chắn ngươi không xử lý được Thành Vũ Phi. Buồn cười. Ngươi tưởng ta chưa điều tra sao? Kim cang bất diệt thần công của hắn chỉ có thể dùng 5 lần. Bây giờ hắn đã dùng hết rồi. Hắn bây giờ chỉ là phàm phu tục tử. Bản đô đốc chẳng lẽ không xử lý được hắn sao? Vậy tại sao ngươi lại nghĩ Kim cang bất diệt thần công này cả đời chỉ dùng được 5 lần? Đây chẳng phải là ngươi nói sao? Ngươi sẽ không phao tin. Toàn bộ đều là tin giả chứ? Vũ Phi, ngươi còn định bị trói bao lâu nữa? Kim cang bất diệt thần công của ta vẫn còn có thể sử dụng. Kim cang bất diệt thần công. Tào Tặc, ngớ người ra chưa?
Vừa rồi chẳng phải rất ngông cuồng sao? Còn ngươi nữa? Giang Thành, bản đô đốc thật sự đã xem thường ngươi. Những điều này đều do ngươi bày mưu cho ta phải không? Ta chỉ tùy tiện sai người, thổi gió bên tai ngươi thôi. Không ngờ ngươi lại thật sự tin. Đô đốc, chuyện này không liên quan đến ta. Ta không biết Giang Thành này sẽ lừa ta. Ngươi đã sớm biết ta là người của đô đốc rồi. Thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, nắm giữ tình báo của toàn thiên hạ. 5 năm trước, lần đầu tiên ngươi tỏ ý muốn lấy lòng Tào Khâm, nhất cử nhất động của ngươi trước mặt ta đều không thể che giấu. Ngươi, đô đốc, bản đô đốc không nuôi kẻ vô dụng. Phải nói là trang chủ lại mang đến cho Tạp gia một bất ngờ. Nhưng mà trang chủ có phải là quá tự tin rồi không? Long mạch hiện giờ đang ở trong tay ta. Ta chỉ cần thôn tính nó sẽ nhận được sự phù hộ của chân long khí vận. Đến lúc đó, dù là Giang Thành ngươi cũng không thể xử lý được Tạp gia. Tào Khâm, ngươi thật sự nghĩ rằng ngươi có thể thôn tính long mạch này sao? Vậy thì ngươi cứ nhìn đi. Tào Tặc gan thật lớn. Ngươi, tên thái giám này cũng dám hấp thu chân long khí vận. Cản bọn chúng lại cho Tạp gia. Tranh thủ thời gian cho Tạp gia. Ta muốn hoàn toàn hấp thụ long mạch chân khí này, rồi sẽ xử lý ngươi. Đồ ngu. Trang chủ, mau ngăn hắn lại. Chuyện gì thế này? Cưỡng ép thôn tính long mạch chỉ sẽ phản tác dụng mà thôi. Ra đây cho ta. Ngươi đã sớm biết bí mật của long mạch. 3 năm trước đã biết rồi. Ngươi, 3 năm trước, khi ta tìm được long mạch, ta liền phát hiện bên ngoài long mạch có một kết giới cực mạnh. Muốn mở kết giới này cần hao phí rất nhiều nhân lực và vật lực, mà ta lại vừa hay biết Tào đô đốc cũng đang tìm kiếm long mạch. Vì vậy ta liền đem tin tức này nói cho ngươi. Không ngờ đô đốc lại phối hợp đến vậy. Vậy nên ở Kim Châu 1 năm nay, một mặt làm rể nhà họ Vân, một mặt âm thầm quan sát tất cả. Có phải không? Cũng không đến nỗi ngu xuẩn. Ta còn cùng Vận Nhi uống vài chén ăn mừng trước nữa chứ. Âm mưu thật thâm độc. Ngươi sai rồi. 3 năm trước ta thật sự định tha cho ngươi, nhưng ngươi tham lam vô độ, không biết hối cải. Ta liền tương kế tựu kế. Giang Thành, Tạp gia liều mạng với ngươi. Lo xử lý long mạch này trước đã. Tào Tặc, vậy mà tiêu đời rồi sao? Người xúc sinh này chẳng lẽ còn muốn lấy mạng ta sao? Trang chủ, cẩn thận. Kiếm đến. Nếu người bằng lòng theo ta trở về, phó tá Đại Càn ta sẽ đời đời thờ phụng ngươi. Nếu không bằng lòng, từ nay về sau sẽ không còn long mạch nữa. Nghe nói thịt rồng cũng ngon lắm đấy. Ta còn bộ giáp, chỉ thiếu một cái thắt lưng. Nghe nói gân rồng rất chắc chắn. Ngươi tiểu tử này cũng coi như biết điều. Trang chủ, đây chính là long mạch. Đúng vậy. Được rồi, long mạch đã có được, chúng ta hồi kinh thôi. Trang chủ, không ngờ Liệp Ưng hắn đi theo Tào Khâm làm điều phi pháp, thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Chúng ta đi. Cung nghênh đại tướng quân Khải Hoàn.
Đại tướng quân, bệ hạ, Tào Khâm đã mất. Ngày sau sẽ không còn Đông Xưởng nữa. Long mạch. Đây chính là long mạch. Sao không oai phong lẫm liệt giống trong truyền thuyết? Quả nhiên uy vũ, giống hệt trong truyền thuyết. Bệ hạ, long mạch đã mang đến rồi. Danh xưng đại tướng quân này, Giang Thành nghe không quen, vẫn là trở về làm trang chủ của ta thoải mái hơn. Đi. Trang chủ, Nam Phương Trấn Ma Ti đưa đến Chí Bảo Sơn hạ ấn. Đây đã là món quà chúc mừng thứ 100 mà chúng ta nhận được. Nếu cứ tiếp tục như thế này, thiên hạ đệ nhất sơn trang của chúng ta sẽ chất đống không còn chỗ mất. Trang chủ, ngươi đến đây làm gì? Trang chủ đã về trang rồi. Linh Nhi dĩ nhiên là đến tặng quà chúc mừng cho trang chủ rồi. Quà gì vậy? Đệ nhất sơn trang.